Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh In-Bay On Around. Hiện nay thì ở Sài Gòn trời đang cực kỳ nóng. Mẹ mình nói là mấy năm trước mùa này trời cũng không có nóng như vậy. Năm nay chắc tại có mình ở Sài Gòn nó nóng hơn một chút xíu á. Mấy bữa nay mình với Bay coi lại một số kỷ niệm ở mấy cái nơi mát mẻ mà tụi mình đã đi qua để mà giải nhiệt tâm hồn một chút xíu. Thì hòm hèm là cỡ ngày năm ngoái là bọn mình đang đi du lịch ở Thụy Sĩ. Thôi thì mình gom góp lại hết kiến thức cũng như ký ức của mình lúc mà đi Thụy Sĩ á, mình cũng chia sẻ với các bạn trong vlog ngày hôm nay 5 cái tip nho nhỏ để mà tiết kiệm tiền khi mà các bạn đi du lịch ở Thụy Sĩ nhé. Thứ nhất đó là đi vào mùa thấp điểm. Thì những cái ngọn núi hùng vĩ ở Thụy Sĩ á, lên hình các bạn sẽ thấy chắc là mùa nào thì cũng đẹp sặc sỡ lộng lẫy hết á. Tuy nhiên nghiên cứu mình tìm thấy ngày trước á, thì hai cái mùa du lịch đông nhất ở Thụy Sĩ á, một là mùa chính đông vào ngày khoảng tháng 12 cho đến tháng 3, thứ hai là vào mùa giữa hạ vào khoảng tháng 6, tháng 7, tháng 8. Cho nên nếu mà được á, thì các bạn đi né hai cái mùa này ra thì nó sẽ là mùa ít du khách hơn, nên mà chi phí dịch vụ đi lại mọi thứ nó cũng sẽ rẻ hơn. Tuy nhiên nó bị một cái vấn đề là những cái mùa ít du khách hơn như vậy á, thì thời tiết chuyển mùa nó cũng hơi thất thường hơn một chút xíu. Cho nên các bạn luôn luôn theo dõi cập nhật dự báo thời tiết lúc mà các bạn đi. Thứ hai á, là lên kế hoạch chuyến đi nó dài dài một chút xíu để mà nhỡ giống như một địa điểm các bạn bắt buộc phải đi á, mà hôm đó thời tiết nó không đẹp lắm á, thì các bạn vẫn có thêm 1-2 ngày dự phòng đằng sau để đi lại những địa điểm đó. Đặc biệt ở Thụy Sĩ mình thấy một cái khá là hay là những cái trang web cho những cái địa điểm du lịch nổi tiếng, những cái ngọn núi đẹp đẹp á, thì nó đều có dự báo thời tiết live hết trơn, cho nên lúc nào các bạn vừa cái theo dõi để mà hỗ trợ cho lên kế hoạch chuyến đi của mình. Trước hết mình phải thú thiệt là nếu bạn là người đi đến mỗi nơi á, đều phải muốn ăn cho sạch sẽ hết tất cả các địa điểm ăn nổi tiếng ở đó, thì cái bí quyết này chắc cũng không giúp được nhiều cho bạn lắm. Nhưng mà với tụi mình á nha, thì để có thể đi được vòng quanh thế giới thì bọn mình sẽ phải nấu ăn rất là nhiều ở mỗi nơi bọn mình đến. Thì khi đến Thụy Sĩ á, thì mình thấy cái chuyện này nó còn quan trọng hơn nữa, tại vì ăn Thụy Sĩ cực kỳ mắc luôn. Phần ăn nó mắc ngộ ít nhất là cũng 10-15 đô rồi, nhưng còn bạn bước chân vô cái nhà hàng á, thì nó phải là 20-30 đô một người là ít nhất, và rất là ít các quán ăn lề đường phố. Cá nhân hơn một chút xíu nữa thì bọn mình thấy Thụy Sĩ không phải là nơi có nền ẩm thực quá là phong phú, trừ khi bạn là tín đồ cực kỳ lớn của các món cheese phô mai hay là sô cô la, cho nên là nó ăn nhiều vô, cứ mua ở cửa hàng tiện lợi mua ở các siêu thị về nấu các bạn sẽ tiết kiệm cực kỳ nhiều khi mà đi Thụy Sĩ. Một cái tip nhỏ nữa là nếu phải đi ăn ở ngoài nha, thì nếu bạn kiếm được cái chỗ nào bán đồ ăn gốc châu Á như là đồ Hoa hoặc là đồ Trung Đông á, thì thường mình thấy cái giá nó sẽ rẻ hơn một xíu và cái phần ăn nó bự hơn, ăn ngon lâu hơn. Bọn mình tin là phần lớn chúng ta khi mà đến Thụy Sĩ á, bị quyến rũ nhiều bởi những cái phong cảnh tự nhiên của Thụy Sĩ, những dãy núi non hùng vĩ, những thảo nguyên mênh mông với những căn nhà nhỏ xinh nhiều hơn là vì nó có nhiều cái thành phố đẹp đẩy cổ kính. Phần lớn những người du lịch mà mình gặp cũng vậy, họ đến Thụy Sĩ là vì cảnh quan thiên nhiên quá đẹp. Nhưng mà khi cảnh quan thiên nhiên của Thụy Sĩ là cái điểm nhấn chính trong cái chuyến đi của các bạn á, thì khi ở các bạn không nhất thiết là các bạn phải ở trung tâm thành phố hoặc là ở một thành phố lớn, vì các địa điểm tham quan chính các bạn cũng phải đi xa khỏi thành phố lớn mới tới thôi, nhất là các đỉnh núi nổi tiếng ở Thụy Sĩ chẳng hạn. Một cách cực kỳ tiết kiệm cho các bạn á, là kiếm những địa điểm ít trung tâm hơn hoặc là một ngôi làng nhỏ, một thành phố nhỏ hơn rồi sau đó dựa vào cái hệ thống xe lửa của họ đó để mà mình đi đến những nơi mà mình cần đến. Bọn mình hồi đó có 2 thành phố bọn mình muốn ở, lấy ví dụ nha là Interlaken và Lucerne, thì cả hai nơi á, đều có 2 ngọn núi mà bọn mình muốn tham quan. Tuy nhiên thay vì á, là ở mỗi nơi tầm vài ngày thì bọn mình sau khi tìm hiểu so sánh á, thì thấy bọn mình ở Interlaken nguyên khoảng 1 tuần luôn, và sau đó bọn mình đi day trip qua Lucerne, đi tham quan Lucerne chút xíu và quay về, thì tổng quan nó vẫn rẻ hơn. Nếu các bạn nào mà có tìm hiểu sơ thì sẽ biết là ở Thụy Sĩ chi phí đi lại là cực kỳ mắc, dù rằng sở hữu một cái hệ thống tàu lửa rất là thuận tiện đi đến mọi tận cùng ngõ ngách, cũng như là rất là đúng giờ, xe cộ hiện đại băng qua những cánh đồng ngọn núi rất là đẹp, nhưng mà nói chung là nó mắc. Cho nên khi mà các bạn lên chi phí đi lại ở Thụy Sĩ á, thì các bạn hãy nhớ một số điểm sau đây có thể giúp. Thứ nhất á, là có nhiều loại vé giá rẻ khác nhau mà các bạn có thể tận dụng, như là loại Super Saver. Các bạn có thể mua trước cái vé này một thời gian và giá rất là rẻ, có thể giảm đến 50-70% luôn.
Rồi có loại Day Saver Pass khi mà các bạn có thể đi thoải mái trong vòng một ngày nào đó, không giới hạn số lần. Có loại cả vé giảm một nửa giá nữa, thì các bạn có cái Sweet Half Fare Card. Đúng rồi, Sweet Half Fare Card này á, thì các bạn có thể mua tất cả các vé giảm một nửa. Ngoài ra nếu mà bạn đi một số ngày nhất định 3 ngày, 4 ngày, 5, 8 ngày, 15 ngày và kế hoạch của các bạn rõ ràng, số thời gian di chuyển nhiều á, thì các bạn có thể mua cái Sweet Travel Pass, cũng có thể giúp các bạn tiết kiệm. Nếu các bạn đi nhiều ở một cái vùng nào đó thì họ cũng có các loại vé vùng như là Tail Pass, Legionella Alps Ticket, thì họ sẽ cùng bao gồm luôn cả cái chi phí đi lại cũng như là chi phí tham quan ở các vùng đó. Nhưng mà có một điều quan trọng mình muốn chia sẻ nha, là phần lớn các bạn sẽ thấy tất cả các loại vé trên á có rất là nhiều luật lệ khác nhau, giống như là có rất là nhiều giới hạn về chuyện thay đổi thời gian thời gian sử dụng. Nên mà khi mà các bạn mua vé, các bạn phải tính toán rất là kỹ cái chặng đường đi của mình như thế nào để bảo đảm nó tối ưu nhất. Nhiều khi mình thấy có nhiều bạn á mua cái vé Sweet Travel Pass đi trong 7 ngày chẳng hạn, nhưng mà thực tế cái số lượng chặng các bạn đi trong 7 ngày đó nó không có nhiều vì các bạn mệt quá, thì dẫn đến là nó còn mắc hơn cả mua vé lẻ hoặc là mua các loại Super Saver Pass vân vân nữa. Mình bảo đảm một điều là khi lần đầu các bạn nghiên cứu về các thể loại vé ở Thụy Sĩ nó sẽ rất là đau đầu. Giới thiệu cho các bạn cái trang này là trang năm ngoái mà mình sử dụng, thì trong đây á, nó ghi các bước rõ ràng, các bạn ghi vào về thông tin chuyến đi mà các bạn lên kế hoạch trong đầu, thì người ta sẽ đề xuất cho bạn cái loại vé nào là phù hợp với hành trình của bạn. Thứ 5, đất nước của những quy định. Kể cho mấy bạn nghe một câu chuyện vui, thì lúc mà bọn mình đến Thụy Sĩ đêm đầu tiên á nha, là tụi mình tính ngủ ở sân ga để mà tiết kiệm một đêm, vì lúc bọn mình đến cũng trễ rồi, chỉ còn vài tiếng là tới sáng hôm sau. Nhưng mà người tính không bằng trời tính, khi bọn mình đến nơi rồi á, thì bọn mình mới phát hiện là ở Thụy Sĩ theo quy định là các bạn không được ngủ qua đêm ở những nơi công cộng như là sân ga, như là sân bay. Lúc đó bọn mình gọi là rối rít hết trơn, chả biết làm gì nữa. Đọc trên mạng á, thì có một anh backpacker ngày trước có cố thử và đúng là bị cảnh sát hỏi thăm thiệt luôn. Và vào cái giờ đó bọn mình cố gọi các khách sạn xung quanh để coi còn nơi nào mở cửa giá cả hợp lý hay không, nhưng mà cũng không ai bắt máy. Tại vì ở bên đó rất là nhiều khách sạn họ không có tiếp cận trực 24/24 đâu. Nên từ cái ví dụ đó thì mình muốn nhắc nhở các bạn một điều rằng ở Thụy Sĩ, và mình để ý nó có rất là nhiều luật lệ, nhiều cái mức mà giống như là người dân họ thích cái chuyện là họ có nhiều luật lệ luôn vậy đó. Từ những cái luật lệ như không ngủ nơi công cộng nè, cho đến khi mà bọn mình vào hostel của mình, mọi người cũng rất là nice, nhưng mà trên tường là một đống các loại luật lệ A, B, C, D, E, F. Tất cả các thể loại vé tàu nha, có một loạt discount các thứ, nhưng mà một loạt fine print, một loạt luật lệ kèm theo. Nên mà khi các bạn sử dụng dịch vụ hay lên kế hoạch á, chịu khó một chút xíu, đọc kỹ các luật lệ. Nặng á, thì nếu mà mình vi phạm cái gì đó, nó xảy ra chuyện gì đó thì mất vui. Nhẹ thì nó có thể giống như nếu bạn tính toán coi các luật lệ không kỹ, tiền cá quá tiền cơm. Nếu các bạn chịu khó chút xíu, tính toán lên kế hoạch kỹ thì chuyến đi Thụy Sĩ thực tế nó cũng không quá tốn kém như là mọi người nghĩ đâu. Năm ngoái bọn mình ở đó khoảng tuần lễ tầm 7 ngày, tổng chi phí không tính chi phí đi vào và đi ra khỏi Thụy Sĩ là tầm khoảng 750 đô, thì tính ra là tầm 50 đô một người một ngày. Nhưng mà đã bao gồm luôn vé vào hai cái ngọn núi yêu thích của mình là cái đỉnh Jungfrau, nóc nhà của châu Âu, cũng như là đỉnh Titis ở Lucerne. Hai cái đó không là có khoảng 300 đô rồi. Cuối cùng mình muốn giới thiệu các bạn trang web này. Trang này chứa cực kỳ nhiều thông tin về du lịch Thụy Sĩ, được xây dựng bởi cả người dân địa phương, nên mà mình tìm hiểu 80% kiến thức của mình về chuyện đi lại, về chuyện ăn ở đều thông qua trang web này, cũng như là cái cách làm sao để đến những cái địa điểm tham quan, cái tips khi du lịch những địa điểm tham quan họ đều chia sẻ ở đây rất là rõ. Nếu các bạn chưa bắt đầu từ đâu thì có thể bắt đầu từ đây thử. Cảm ơn các bạn đã theo dõi vlog lần này. Đừng quên subscribe vào channel của bọn mình nhé. Hẹn gặp lại mọi người lần sau.